Ngoài những phương pháp dạy học truyền thống, trường chúng tôi luôn áp dụng những phương pháp dạy học đổi mới như theo hướng STEAM, dự án hay Montessori, giúp trẻ tiếp cận các kiến thức một cách hoàn toàn tự nhiên, tự do và không gò bó. Qua đó, trẻ sẽ có cơ hội thể hiện năng lực, trí tuệ, khả năng sáng tạo, phát triển tiềm năng của bản thân một cách hoàn thiện và tối ưu nhất. Là chương trình học của trường mình là phù hợp với từng lứa tuổi, và khi mà mình gọi bé ở trường mình về là mình thấy là bé kiểu như nó phát triển hơn, về biết nói nhiều hơn, hát múa nhiều hơn, và kiểu như ra ngoài rất là tự tin hơn so với hồi trước hơn. Khi mà gọi gặp bé ở trường mình thì mình thực sự là an tâm, và kiểu như là không có vấn đề về suy nghĩ nhiều.